7 năm trước, cô rời bỏ anh chỉ vì tiền. 7 năm sau, cô lại ngã quỵ giữa đêm mưa, mất sạch gần 1 tỷ đồng. Người tìm thấy cô lại chính là người đàn ông cô từng cố tình làm tổn thương. Cô nói trong cơn sốt, Duy, anh cưới em đi. Nhưng cô không biết, anh đã nhận ra cô ngay từ lần gặp lại đầu tiên. Vậy 7 năm trước, rốt cuộc chuyện gì đã xảy ra? Tôi từng nghĩ một cuộc gặp lại sau 7 năm sẽ phải có nước mắt, rằng sẽ có một người gọi tên người kia, sẽ có những câu hỏi bị chôn vùi suốt nhiều năm, hoặc ít nhất là một cái nhìn đủ lâu để nhận ra tất cả những gì đã đánh mất. Nhưng lần đầu tiên nhìn thấy Khánh Duy, tôi chỉ nghe tiếng xe máy của mình nổ đều dưới tầng hầm khách sạn. Âm thanh ấy bình thường đến lạ, như thể số phận cố tình biến cuộc gặp quan trọng nhất đời tôi thành một đơn hàng cuối ngày. Tối hôm ấy, tôi nhận một đơn giao gấp đến khách sạn bên sông Hàn. Thành phố vừa lên đèn, gió từ sông thổi vào mang theo hơi nước mát lạnh. Những dải ánh sáng phản chiếu trên mặt nước lấp lánh như vô số vì sao rơi xuống. Khung cảnh đẹp đến mức khiến người ta muốn dừng lại ngắm nhìn, nhưng với tôi, đó chỉ là một điểm giao hàng cần hoàn thành trước giờ. Tôi mặc áo khoác giao hàng, đội mũ bảo hiểm, tóc buộc vội sau gáy. 7 năm đi qua đã lấy mất ở tôi vẻ ngoài của cô gái từng đứng trước cửa căn phòng trọ cũ chờ một chàng trai nghèo tan ca. Thời gian không chỉ thay đổi khuôn mặt mà còn dạy tôi cách cúi đầu trước cuộc sống. Có những ước mơ từng rất gần, cuối cùng cũng bị những hóa đơn, những bữa cơm và áp lực mưu sinh lặng lẽ cuốn đi. Tôi ôm thùng đồ bước vào sảnh, ánh đèn pha lê trên trần rơi xuống nền đá cẩm thạch. Mọi thứ sang trọng đến mức đôi giày đã cũ của tôi bỗng trở nên lạc lõng. Tôi vô thức siết chặt quai thùng hàng, chỉ mong giao xong rồi rời đi thật nhanh. Người đàn ông đang đứng cạnh quầy lễ tân khiến tôi dừng lại. Khánh Duy. Tôi nhận ra anh ngay lập tức. 7 năm đủ để gương mặt trưởng thành hơn, bờ vai rộng hơn, ánh mắt cũng điềm tĩnh hơn. Nhưng có những người, chỉ cần nhìn một lần, trái tim đã nhớ trước cả lý trí. Anh mặc bộ vest màu xám đậm, bên cạnh là vài người của ban tổ chức, phía sau anh treo tấm bảng lớn. Lễ công bố 2 gia đình Khánh, anh, dòng chữ ấy giống như một nhát dao rất nhẹ, không đau ngay lập tức, nhưng đủ để lòng tôi lặng đi. Thì ra cuộc sống của anh đã bước sang một chặng đường mới, còn tôi chỉ vô tình xuất hiện như một người ngoài cuộc. Tôi cúi đầu, định quay đi, nhưng anh đã nhìn thấy ý tôi. Ánh mắt chúng tôi chạm nhau chưa đầy 2 giây. Khoảnh khắc ấy, cả đại sảnh vẫn ồn ào, tiếng người trò chuyện, tiếng nhạc nhẹ vang lên từ phía trong hội trường. Thế nhưng trong cảm nhận của tôi, mọi âm thanh đều mờ đi, chỉ còn lại ánh mắt quen thuộc mà tôi từng nghĩ mình sẽ không bao giờ gặp nữa. Anh hơi nhíu mày. Cô giao hàng. Tôi gật đầu. Vâng. Giọng tôi bình tĩnh hơn tôi tưởng. Có lẽ vì 7 năm qua, tôi đã học được cách giấu mọi cảm xúc sau một nụ cười xã giao. Anh không nhận ra tôi. Hoặc ít nhất, tôi nghĩ là anh không nhận ra. Bởi 7 năm trước, tôi còn là cô gái tóc dài, khuôn mặt tròn và lúc nào cũng cười. Tôi từng ngồi sau xe anh, đi qua những con đường đầy gió, tin rằng chỉ cần 2 người ở cạnh nhau thì tương lai sẽ không đáng sợ. Còn người đứng trước mặt anh hôm nay chỉ là một phụ nữ gầy, rám nắng, đôi bàn tay có những vết xước nhỏ vì làm việc. Tôi đưa giấy ký nhận, anh ký tên. Nét chữ của anh vẫn giống ngày xưa, dứt khoát và ngay ngắn. Chỉ một cái liếc mắt cũng đủ kéo về biết bao ký ức mà tôi đã cố quên. Tôi xoay người, đúng lúc ấy anh hỏi, cô tên gì? Tay tôi khựng lại, chỉ một câu hỏi rất bình thường, nhưng trái tim tôi lại đập mạnh đến mức tưởng như anh cũng có thể nghe thấy. Nguyệt. Anh im lặng, tôi không quay đầu. Tôi sợ nếu nhìn lại, mình sẽ để lộ tất cả những cảm xúc đã cất giấu suốt 7 năm. Phía sau lưng, gió đêm từ sông Hàn len qua cánh cửa kính, mang theo chút hơi lạnh rất nhẹ. Tôi bước ra ngoài, bóng mình hòa vào dòng người qua lại trước khách sạn, nhỏ bé như chưa từng xuất hiện trong cuộc đời anh.
Nếu anh nhận ra tôi ngay từ lúc đó, có lẽ mọi chuyện sau này đã khác. Ngày hôm sau, tôi lại gặp anh. Tôi làm thêm cho một công ty tổ chức sự kiện ở Đà Nẵng. Công việc không ổn định, hôm thì bê bàn ghế, hôm thì kiểm hàng, hôm lại chạy giấy tờ. Tôi không thấy xấu hổ vì công việc của mình. 7 năm qua, tôi đã quen với việc tự kiếm tiền, tự chăm sóc bản thân và tự nuốt những lúc mệt mỏi vào trong. Có những ngày trở về phòng trọ khi trời đã khuya, chỉ cần đặt lưng xuống giường là tôi ngủ ngay. Có lẽ con người ta chỉ thật sự trưởng thành khi không còn ai để dựa vào. Sự kiện lần này là tiệc riêng của gia đình Khánh Duy. Tôi đang kiểm tra số lượng ly trên bàn thì nghe một giọng nói phía sau. Cô làm việc ở đây bao lâu rồi? Tôi quay lại. Là anh. Ánh đèn vàng nhạt trong phòng tiệc phủ lên gương mặt anh một lớp sáng dịu. Ngoài khung cửa kính, Đà Nẵng đã lên đèn, những ánh sáng kéo dài trên mặt sông như một dải lụa bạc, khung cảnh vốn rất đẹp, nhưng sự xuất hiện của anh khiến tôi chẳng còn tâm trí để nhìn ngắm. Gần 1 năm. Trước đây, từng làm ở đâu? Khá nhiều nơi. Anh nhìn tôi, ánh mắt ấy không còn giống tối hôm qua. Tôi hiểu ngay, anh đã nhận ra, có lẽ từ cách tôi cúi đầu, từ giọng nói, hoặc cũng có thể từ cái tên mà tôi đã cố giấu. Người từng yêu mình sâu đậm, thường có một thứ ký ức rất kỳ lạ. Dù khuôn mặt đã thay đổi, dù thời gian đã phủ lên mọi thứ bao nhiêu lớp bụi, họ vẫn có thể nhận ra nhau từ một ánh mắt. Tôi vẫn cúi xuống sắp xếp đồ. Tôi không muốn anh nhìn thấy bàn tay mình đang hơi run. Thẩm Nguyệt. Tay tôi lạnh đi. Tôi ngẩng lên. Anh nhìn tôi rất lâu. Không có sự ngạc nhiên, chỉ có một thứ gì đó giống như nỗi giận đã được cất kỹ quá lâu. Tôi bỗng nhận ra, có những người không phải đã quên chúng ta, họ chỉ học được cách sống như thể chưa từng nhớ. Lâu rồi không gặp, tôi mỉm cười. Lâu rồi. 2 câu nói đơn giản đến mức xa lạ. Ngày trước, chỉ cần nghe anh gọi tên mình, tôi đã có thể vui cả ngày. Còn bây giờ, cái tên ấy được thốt ra giữa một căn phòng đầy người, nghe giống như tên của một người xa lạ. Anh bật cười rất khẽ. 7 năm. Tôi không đáp. 7 năm. Chỉ 2 chữ ấy thôi, cũng đủ khiến ký ức cũ len về. Tôi nhớ những buổi tối 2 đứa ngồi bên bờ sông. Anh đưa cho tôi một cốc trà sữa rẻ tiền, rồi nói sau này nhất định sẽ kiếm thật nhiều tiền. Tôi từng tin vào lời hứa ấy bằng tất cả sự ngây thơ của tuổi trẻ. Nhưng tình yêu đôi khi không chết vì hết yêu. Nó chết vì những điều không thể nói, những hiểu lầm không được giải thích, và những lựa chọn mà cả hai đều nghĩ là tốt cho đối phương. Nghe nói cô sống tốt. Cũng được. Nghe nói ngày trước cô cưới một người khá giả. Tôi nhìn anh. Trong mắt anh thoáng qua một cảm xúc rất nhanh, giống như đang dò xét, cũng giống như đang cố tìm câu trả lời cho một câu hỏi mà 7 năm qua anh chưa từng có cơ hội hỏi. Tôi im lặng vài giây rồi nói, đã ly hôn rồi. Đó là lời nói dối đầu tiên sau 7 năm. Tôi không biết vì sao mình lại nói dối. Có lẽ bởi tôi không muốn anh biết rằng suốt 7 năm qua tôi chưa từng kết hôn. Cũng không muốn anh biết rằng có một khoảng thời gian rất dài, tôi vẫn ngu ngốc giữ lại những thứ liên quan đến anh. Tôi sợ anh nghĩ mình chưa từng bước tiếp, mà càng đáng sợ hơn, tôi sợ chính mình cũng phải thừa nhận điều đó. Anh gật đầu. Vậy à, chỉ 3 chữ. Không trách móc, không hỏi thêm, rồi anh bỏ đi. Tôi đứng lại giữa căn phòng rộng, nhìn bóng lưng anh. Ánh đèn ngoài cửa kính rơi xuống vai anh, kéo chiếc bóng dài trên nền đá. Tôi bất giác nhớ đến chàng trai năm nào từng đứng dưới mái hiên, đợi tôi tan học trong một cơn mưa mùa hạ. Bóng lưng ấy vẫn quen thuộc. Chỉ là người đứng bên cạnh anh bây giờ đã không còn là tôi. 7 năm trước, tôi từng nghĩ chỉ cần anh sống tốt thì tôi có thể chịu được tất cả. Đến lúc gặp lại, tôi mới biết mình đã đánh giá quá thấp nỗi đau của chính mình. Tin đồn trong công ty tổ chức sự kiện lan rất nhanh. Người ta biết tôi từng quen Khánh Duy. Chuyện cũ vốn đã không còn liên quan đến hiện tại. Nhưng trong một nơi có quá nhiều người rảnh rỗi, quá khứ luôn dễ dàng trở thành đề tài để bàn tán. Một người nói,
ngày xưa hai người yêu nhau lắm mà. Người khác đáp, nghe đâu cô ấy bỏ anh Duy vì bên kia có người được chia đất đền bù nhiều tiền. Tôi nghe thấy, nhưng không giải thích. Tôi đã từng nghĩ, chỉ cần mình biết sự thật là đủ. Nhưng sau nhiều năm, tôi hiểu rằng, có những lời đồn càng giải thích, càng trở nên phức tạp. Người muốn tin, bạn sẽ không cần bạn thanh minh. Người không muốn tin, thì dù bạn nói bao nhiêu, cũng chỉ xem đó là ngụy biện. Khánh Duy cũng nghe. Anh không ngăn ai cả. Có lẽ anh muốn nghe những lời đó, hoặc có lẽ anh chỉ muốn chứng minh rằng lựa chọn năm xưa của tôi đúng là vì tiền. Tôi không biết. Nhưng đôi khi, sự im lặng của một người còn khiến người khác đau hơn cả một lời trách móc. Có lần, trước mặt mọi người, anh nói, có những người lúc nghèo thì nói tình yêu quan trọng nhất. Đến khi có cơ hội đổi đời, họ sẽ chọn thứ thực tế hơn. Tôi đang đặt ly xuống bàn. Chiếc ly suýt rơi khỏi tay. Âm thanh thủy tinh khẽ va vào mặt bàn giữa căn phòng rộng. Ngoài cửa kính, trời Đà Nẵng vừa chuyển chiều. Ánh nắng cuối ngày phủ lên những tòa nhà phía xa một màu vàng nhạt. Đẹp đến mức đáng lẽ lòng người cũng phải dịu lại. Nhưng tôi chỉ thấy lạnh. Tôi nhìn anh. Trong khoảnh khắc ấy, tôi muốn hỏi anh có thật sự nghĩ tôi là người như vậy không? Tôi muốn hỏi, anh có từng nhớ những năm tháng chúng tôi đã cùng nhau trải qua không? Nhưng cuối cùng tôi không hỏi. Bởi tôi biết có những câu hỏi một khi đã hỏi ra, thì người hỏi mới là người đau. Anh nói đúng. Anh khựng lại. Có lẽ anh không ngờ tôi sẽ thừa nhận. Tôi tiếp. Ngày trước tôi trẻ con. Bây giờ tôi hiểu tiền quan trọng. Tôi cố mỉm cười. Nụ cười ấy nhẹ đến mức gần như không có cảm xúc, nhưng chỉ mình tôi biết phía sau nó là bao nhiêu cố gắng. Tôi đang bảo vệ lòng tự trọng cuối cùng của mình. Nếu anh đã chọn tin rằng tôi rời đi vì tiền, vậy thì cứ để anh tin. Ít nhất, tôi không cần phải đứng trước mặt anh và cầu xin anh hiểu một sự thật mà anh đã không muốn hiểu suốt 7 năm. Anh cười. Ít nhất cô cũng thành thật. Không ai biết câu nói ấy khiến tôi đau thế nào. Tôi cúi xuống tiếp tục xếp ly, giả vờ như không nghe thấy. Bàn tay tôi vẫn rất bình tĩnh, chỉ có đầu ngón tay hơi trắng đi vì siết quá chặt. Bởi người đàn ông trước mặt tôi từng là người duy nhất biết tôi có thể sống cả tuần bằng một nồi cháo trắng. Anh cũng từng là người mà tôi sẵn sàng ăn mì gói liên tục để dành tiền cho anh đóng học phí. Tôi vẫn nhớ những đêm hai đứa ngồi bên cửa sổ căn phòng trọ nhỏ. Ngoài kia là ánh đèn đường vàng nhạt, gió đêm lùa qua khe cửa. Anh thường đẩy bát mì về phía tôi, còn mình nói không đói. Tôi biết anh nói dối, nhưng khi ấy, chúng tôi nghèo đến mức một lời nói dối nhỏ cũng có thể khiến người ta cảm thấy được yêu thương. 7 năm sau, anh đứng trước mặt tôi trong một bộ vest đắt tiền, còn tôi mặc bộ đồng phục đã cũ. Khoảng cách giữa chúng tôi không chỉ nằm ở quần áo hay tiền bạc, nó nằm ở những điều cả hai đã từng muốn nói, nhưng cuối cùng chẳng ai nói. Tôi ngẩng lên nhìn anh, ánh mắt anh vẫn lạnh. Còn tôi bỗng nhận ra, hóa ra điều đau nhất không phải là anh nghĩ tôi tham tiền, mà là sau 7 năm, anh vẫn chưa từng biết tôi đã rời đi vì điều gì. 7 năm trước, tôi và Duy sống trong một căn phòng trọ chưa đầy 15 mét vuông. Căn phòng nằm dưới chân cầu, nhỏ đến mức chỉ cần kê một chiếc giường, một chiếc bàn cũ và chiếc tủ quần áo là gần như không còn chỗ trống. Mùa mưa, nước thấm qua tường. Mùa nóng, chiếc quạt cũ quay cả đêm vẫn không đủ mát. Nhưng khi ấy, tôi chưa từng thấy căn phòng đó chật chội. Có lẽ vì khi còn yêu, người ta không cần một nơi quá rộng, chỉ cần quay đầu lại là nhìn thấy người mình thương. Vậy cũng đủ cảm thấy bình yên. Có tối hai đứa chỉ còn đúng 2 gói mì. Duy chia cho tôi một gói. Tôi hỏi, anh không ăn à? Anh không đói. Em biết anh nói dối. Anh cười, vậy ăn chung. Hai đứa ngồi trên nền gạch, chia nhau một bát mì. Ngoài cửa sổ, mưa rơi lộp bộp trên mái tôn. Ánh đèn vàng từ con đường phía xa hắt vào căn phòng một quần sáng nhàn nhạt. Hơi nước từ bát mì bốc lên, vương giữa hai khuôn mặt còn rất trẻ. Tôi vẫn nhớ ánh mắt Duy lúc ấy.
không có tiền, không có tương lai chắc chắn. Nhưng trong mắt anh lại có một thứ ánh sáng mà tôi từng tin sẽ không bao giờ tắt khi ấy Duy chưa có gì. Anh có một chiếc máy tính cũ và một giấc mơ mở công ty riêng. Chiếc máy tính thường xuyên bị treo. Có những đêm anh phải ngồi hàng giờ, sửa từng lỗi nhỏ. Đến khi mệt quá thì gục xuống bàn. Tôi đi làm thêm ban ngày, tối về nhận may đồ. Có hôm tôi mệt đến mức ngủ quên bên bàn. Duy lặng lẽ kéo chiếc chăn mỏng đắp lên vai tôi. Anh không đánh thức tôi, chỉ nhẹ nhàng tắt bớt đèn rồi quay lại bàn làm việc. Tôi từng tỉnh giấc giữa đêm và nhìn thấy bóng lưng anh dưới ánh sáng xanh nhạt của màn hình máy tính. Ngoài kia là tiếng xe chạy qua cầu. Thỉnh thoảng có một cơn gió mang theo hơi mưa lướt qua cửa sổ. Khoảnh khắc ấy rất bình thường, nhưng nhiều năm sau, tôi mới hiểu những khoảnh khắc bình thường đó lại là thứ khiến người ta nhớ nhất. Anh từng nói, sau này anh có tiền, anh sẽ không để em phải làm nhiều như vậy nữa. Tôi khi ấy chỉ cười, đợi anh giàu rồi tính. Anh cũng cười. Nhất định, chúng tôi từng nói về tương lai như thể nó đã được viết sẵn. Một căn nhà có ban công nhỏ, một chiếc xe đủ tốt để không phải chen chúc ngoài trời mưa. Một bữa cơm tối có đủ 2 người ngồi cạnh nhau. Những ước mơ ấy giản dị đến mức tôi từng nghĩ chỉ cần 2 đứa cố gắng thì nhất định sẽ có ngày thành hiện thực. Tôi tin anh, không phải vì anh hứa, mà vì tôi biết anh thực sự cố gắng. Tôi đã nhìn thấy anh thức trắng bao nhiêu đêm, nhìn thấy đôi mắt đỏ vì thiếu ngủ, nhìn thấy những lần thất bại khiến anh im lặng rất lâu, nhưng sáng hôm sau vẫn tiếp tục. Vì thế, tôi chưa từng sợ những ngày tháng nghèo khó. Tôi chỉ sợ một ngày nào đó, chúng tôi không còn cùng nhau đi qua những ngày ấy nữa. Khi đó tôi không biết, có những lời hứa được nói ra bằng tất cả chân thành của tuổi trẻ, nhưng cuộc đời lại không cho người ta đủ thời gian để thực hiện. Và cũng không biết rằng, căn phòng trọ nhỏ dưới chân cầu ấy sẽ trở thành nơi tôi nhớ nhất trong suốt 7 năm sau này. Rắc rối bắt đầu khi gia đình Duy tìm đến. Họ là một gia đình kinh doanh lâu đời ở miền Trung. Cha anh muốn anh trở về nhận vị trí trong tập đoàn. Đổi lại, anh phải chấp nhận một cuộc hôn nhân với Ngọc Anh, con gái của một đối tác lớn. Duy từ chối. Tôi cũng nói, anh không cần về. Tôi nói câu ấy rất bình tĩnh, nhưng trong lòng lại hiểu rõ mình đang đứng trước một lựa chọn không dễ dàng. Tôi không muốn Duy vì tôi mà từ bỏ gia đình, nhưng càng không muốn anh trở thành một người sống theo sự sắp đặt của người khác. Nhưng mọi thứ không đơn giản như vậy. Những hợp đồng của công ty Duy lần lượt biến mất, đối tác hủy giao dịch, ngân hàng siết khoản vay. Từng chuyện xảy ra liên tiếp, giống như có một bàn tay vô hình đang từng bước dồn anh vào đường cùng. Một buổi tối, Duy đặt tập hồ sơ xuống bàn. Căn phòng trọ im lặng. Ngoài cửa sổ, mưa lất phất rơi. Ánh đèn đường phản chiếu trên nền nước thành những vệt sáng nhòe nhoẹt. Anh đang nợ gần 4 tỷ. Tôi nhìn anh. 4 tỷ đồng. Đối với chúng tôi khi ấy, đó không còn là một con số. Nó giống như một bức tường khổng lồ dựng trước mặt, khiến tất cả những dự định về tương lai bỗng trở nên xa xôi. Anh ngồi rất lâu mà không nói. Tôi biết anh đang sợ, không phải sợ nghèo. Anh từng nghèo rồi, anh sợ tôi sẽ phải chịu cùng anh. Tôi nhìn đôi tay anh đặt trên bàn. Những ngón tay từng nắm tay tôi đi qua những con đường nhỏ giờ đây lại siết chặt đến trắng bệch. Duy luôn là người nói với tôi rằng mọi chuyện rồi sẽ ổn. Nhưng lần đầu tiên, anh không nói câu đó. Có lẽ vì chính anh cũng không còn tin vào nó. Tôi nắm tay anh, bàn tay anh lạnh ngắt. Chúng ta làm lại. Duy lắc đầu. Anh không muốn em khổ cả đời. Tôi nhìn anh. Khi ấy tôi không hiểu vì sao anh cứ nói về việc tôi sẽ khổ, trong khi điều tôi sợ nhất không phải nghèo khó. Tôi chỉ sợ một ngày anh buông tay. Tôi đã nghĩ, chỉ cần 2 người còn ở cạnh nhau, thì nợ nần, thất bại hay những ngày tháng thiếu thốn đều có thể cùng nhau vượt qua. Tôi siết tay anh chặt hơn. Em không sợ. Duy không đáp, anh chỉ cúi đầu rất lâu sau mới khẽ nói. Nhưng anh sợ. Tôi không ngờ câu nói ấy về sau lại trở thành thứ ám ảnh cả hai. Bởi có những lúc
Một người nghĩ mình đang hy sinh vì người mình yêu, còn người kia lại chỉ nhìn thấy sự bỏ rơi, và đôi khi, điều khiến một tình yêu tan vỡ không phải là hết yêu, mà là cả hai đều yêu quá nhiều, nhưng lại chọn cách sai lầm để bảo vệ nhau. Tôi gặp Ngọc Anh lần đầu trong một quán cà phê. Chiều hôm đó, trời Đà Nẵng có mưa nhẹ. Những giọt nước đọng trên cửa kính kéo thành từng vệt dài. Bên ngoài, dòng xe chậm rãi lướt qua dưới ánh đèn đường vừa bật. Không gian trong quán yên tĩnh, chỉ có tiếng nhạc rất khẽ. Cô ấy ngồi đối diện tôi, bình tĩnh đến mức khiến tôi cảm thấy áp lực. Nếu Duy tiếp tục chống lại gia đình, công ty của anh ấy sẽ không còn. Tôi hỏi, cô muốn gì? Muốn anh ấy trở về. Ai am lặng. Tôi biết, mình không thích Ngọc Anh ngay từ lần đầu gặp mặt. Nhưng điều khiến tôi khó chịu hơn cả là tôi không thể hoàn toàn phủ nhận những lời cô ấy nói. Ngọc Anh nhìn tôi. Cô có thể chịu cảnh nghèo, nhưng anh ấy thì sao? Tôi ghét câu hỏi đó, bởi tôi biết nó đúng một phần. Tôi không sợ căn phòng trọ. Tôi không sợ những bữa cơm chỉ có mì gói. Cũng không sợ những ngày hai đứa phải tính từng đồng tiền điện. Tôi sợ một ngày, Duy nhìn tôi, rồi nhận ra vì tôi mà anh mất hết. Đó là nỗi sợ âm thầm nhất của tôi. Tôi yêu anh, nên muốn giữ anh bên mình. Nhưng cũng chính vì yêu anh, tôi bắt đầu nghĩ đến việc buông tay. Cuối cùng, chúng tôi dựng lên một màn kịch, một ly rượu, một căn phòng khách sạn, một cuộc cãi vã được sắp đặt. Tất cả đều được tính toán đến từng chi tiết. Nhưng không ai tính được trái tim con người sẽ đau đến mức nào khi phải tự tay đẩy người mình yêu ra xa. Tôi cố tình xuất hiện đúng lúc Duy đang say và Ngọc Anh ở bên cạnh. Cánh cửa phòng mở ra, ánh đèn vàng nhạt phủ xuống căn phòng. Ngoài ban công là thành phố đang chìm trong màn mưa mỏng. Những ánh đèn xa xa nhòe đi qua lớp kính, đẹp đến lạnh lòng. Tôi làm như mình vừa bắt gặp anh phản bội. Tôi khóc, không phải hoàn toàn giả vờ. Có lẽ những giọt nước mắt đó đã được tích lại từ rất nhiều ngày. Tôi tự hỏi, liệu mình có thể tiếp tục chịu đựng hay không? Anh giữ tay tôi. Nguyệt, nghe anh nói. Tôi gạt tay anh. Không cần. Bàn tay anh dừng giữa không trung. Tôi nhìn thấy sự hoang mang trong mắt anh. Khoảnh khắc đó, tôi suýt nói ra tất cả. Suýt nói rằng em biết anh không phản bội. Suýt nói rằng em chỉ đang cố cứu anh. Nhưng nếu tôi mềm lòng, tất cả những gì đã chuẩn bị sẽ trở nên vô nghĩa. Tôi đã nói những lời mà đến giờ tôi vẫn không muốn nhớ. Những lời cố tình làm tổn thương người mình yêu. Bởi tôi biết nếu không đủ tàn nhẫn, anh sẽ không chịu buông. Rồi tôi đưa cho anh giấy đăng ký kết hôn giả. Tôi nói mình đã lấy người khác. Tôi muốn anh tin rằng tôi bỏ anh vì tiền. Anh nhìn tôi rất lâu. Ánh mắt ấy khiến tim tôi đau đến nghẹt thở. Tôi không biết anh đang nghĩ gì. Có thể anh đang cố tìm một lý do để tin rằng tôi không phải người như vậy. Cũng có thể trong khoảnh khắc đó, anh đã thật sự thất vọng về tôi. Tôi quay đi trước khi nước mắt rơi. Tôi không dám nhìn anh thêm một lần. Bởi tôi sợ, chỉ cần nhìn thấy ánh mắt ấy, tôi sẽ không thể tiếp tục diễn. Đêm đó, tôi ngồi dưới cầu thang chung cư của Ngọc Anh và khóc đến sáng. Trời gần sáng, mưa đã tạnh. Một vệt nắng nhợt nhạt xuyên qua khoảng trời giữa những tòa nhà, rơi xuống bậc thềm lạnh ngắt. Tôi ngồi đó, ôm lấy đầu gối, lần đầu tiên hiểu rằng có những quyết định dù xuất phát từ tình yêu vẫn có thể khiến người ta đau như chính mình đang tự cắt một phần trái tim. Tôi đã nghĩ mình cứu được anh. Tôi nghĩ chỉ cần Duy trở về với gia đình, có tiền, có công việc, có một tương lai tốt hơn, rồi một ngày anh sẽ quên tôi. Nhưng lúc ấy tôi không hiểu rằng có những người thà nghèo cùng nhau còn hơn giàu mà mất nhau. Và tôi càng không hiểu rằng điều Duy cần chưa bao giờ là một cuộc sống không có khó khăn. Điều anh cần có lẽ chỉ là một người vẫn nắm tay anh khi mọi thứ sụp đổ, mà người đó đáng lẽ phải là tôi. Khánh Duy trở thành người đứng đầu tập đoàn gia đình. Anh có xe sang, nhà lớn, những cuộc họp mà tôi chẳng bao giờ được bước vào.
Tên anh xuất hiện trên những bài báo kinh tế, trong những buổi tiệc sang trọng và những tấm biển quảng cáo lớn giữa thành phố. Còn tôi vẫn chạy xe giao hàng. Hai thế giới tưởng như chẳng còn giao nhau. Một người đứng trên cao, một người vẫn phải cúi xuống kiểm tra từng đơn hàng, từng khoản tiền. Có đôi lúc tôi nghĩ, nếu 7 năm trước tôi không lựa chọn rời đi, có lẽ hôm nay tôi cũng sẽ đứng ở một nơi hoàn toàn khác. Nhưng rồi, tôi lại tự nhắc mình rằng, cuộc đời không có chữ nếu, chỉ có những lựa chọn đã xảy ra và những người phải sống tiếp với chúng. Nhưng anh không để tôi yên. Mỗi lần gặp, anh đều tìm cách châm chọc. Tôi biết anh vẫn còn giận. Có lẽ bởi anh chưa bao giờ thật sự hiểu chuyện gì đã xảy ra năm đó. Hoặc sâu trong lòng, anh vẫn không thể chấp nhận rằng người từng cùng mình ăn một bát mì lại có thể rời đi chỉ vì tiền. Có hôm tôi mang tài liệu đến văn phòng. Đó là một buổi chiều trời trong, qua lớp kính lớn của tòa nhà. Ánh nắng cuối ngày phủ lên những dãy nhà phía xa một màu vàng nhạt. Thành phố dưới chân chúng tôi chậm rãi lên đèn, đẹp và xa xôi như một thế giới mà tôi từng nghĩ mình sẽ thuộc về. Anh nhìn chiếc áo khoác bạc màu của tôi. Người chồng giàu có của cô đâu? Tôi dừng lại một chút. Câu hỏi ấy nghe như một lời mỉa mai, nhưng tôi vẫn nhận ra phía sau nó có một thứ cảm xúc khác. Có lẽ anh thật sự muốn biết, có lẽ 7 năm qua, anh vẫn luôn muốn biết người đàn ông mà tôi lựa chọn thay anh cuối cùng đã đối xử với tôi thế nào. Không liên lạc. Anh im lặng. Tôi cúi xuống đặt tài liệu lên bàn. Cô chọn anh ta vì tiền mà. Tôi cười. Đúng. Một câu trả lời ngắn gọn. Nhưng mỗi lần nói ra, tôi đều cảm thấy như đang tự đẩy thêm một nhát dao vào vết thương cũ. Anh im lặng vài giây. Cô chưa bao giờ hối hận. Tôi nhìn ra cửa kính. Bên ngoài, ánh chiều đang nhạt dần. Một cơn gió nhẹ lướt qua những tán cây bên dưới, mang theo cảm giác bình yên hiếm hoi giữa thành phố ồn ào. Không, tôi nói rất nhẹ, tôi không hối hận vì đã chọn cách đó. Ít nhất, tôi từng tin mình đang bảo vệ người mình yêu. Chỉ là tôi không biết rằng người được bảo vệ có muốn điều đó hay không. Anh quay đi, nhưng tôi thấy bàn tay anh siết chặt, rất nhanh. Nếu không để ý, có lẽ chẳng ai nhận ra. Tôi cũng không nói gì, bởi tôi hiểu, đôi khi một người càng cố tỏ ra không quan tâm, càng chứng minh rằng trong lòng họ vẫn còn rất nhiều điều chưa thể buông xuống. Tôi bước ra khỏi văn phòng, cánh cửa kính khép lại phía sau. Tôi đi dọc hành lang, nghe tiếng giày của mình vang lên giữa không gian rộng lớn. Không ai biết. Chỉ vài phút trước, người đàn ông đứng trên đỉnh cao ấy và cô gái giao hàng đứng trước mặt anh vẫn là hai người từng ngồi chia nhau một bát mì dưới căn phòng trọ chật hẹp. 7 năm đã thay đổi rất nhiều thứ. Chỉ có một điều tôi không dám chắc. Rốt cuộc, anh đã thật sự quên tôi chưa? Hay giống như tôi, anh chỉ đang cố sống tiếp với một người mà mình chưa bao giờ thực sự buông bỏ. Một tối, tôi bị đứt tay khi tháo dây điện. Vết thương không sâu, nhưng máu lập tức rỉ ra trên đầu ngón tay. Tôi định tự xử lý, thì Duy nhìn thấy chiếc dây chuyền trên cổ tôi. Ánh đèn trong phòng lúc ấy khá dịu. Ngoài cửa kính, thành phố đã lên đèn, những đốm sáng kéo dài trên mặt đường ướt sau cơn mưa. Không hiểu vì sao, khoảnh khắc ấy khiến tôi nhớ đến những đêm rất xa trước đây, khi hai đứa còn ngồi trong căn phòng trọ nhỏ và nghĩ rằng chỉ cần có nhau thì mọi thứ đều đủ. Anh hỏi, cái gì vậy? Tôi lập tức giấu vào áo. Không có gì. Phản ứng của tôi quá nhanh. Có lẽ chính tôi cũng biết mình không thể giấu anh mãi. Nhưng khi một người đã dành 7 năm để chôn một ký ức, bản năng đầu tiên vẫn là che nó đi. Như thể chỉ cần không để ai nhìn thấy, thì quá khứ sẽ không có cơ hội sống lại. Anh giữ cổ tay tôi. Mặt dây chuyền rơi ra. Một chiếc nhẫn bạc nhỏ, là chiếc nhẫn chúng tôi mua bằng tiền tiết kiệm năm xưa. Anh nhìn nó, ánh mắt anh dừng lại rất lâu. Tôi rút tay lại. Đồ cũ thôi, cô vẫn giữ. Quên vứt. Anh nhìn tôi. 7 năm rồi. Tôi đáp. Có những thứ giữ lại chỉ vì lười vứt. Tôi cố nói như thể đó chỉ là một món đồ bình thường. Nhưng trong lòng tôi biết mình đang nói dối.
Con người thường rất giỏi tự thuyết phục mình. Tôi từng nói với bản thân rằng mình giữ chiếc nhẫn chỉ vì quên vứt. Nhưng nếu thật sự không quan trọng, tôi đã chẳng cẩn thận giấu nó dưới lớp áo suốt 7 năm. Anh cười, nụ cười rất khẽ. Nhưng tôi biết anh không tin. Có lẽ anh hiểu tôi hơn tôi tưởng. Bởi người từng yêu mình thật lòng, thường nhớ được cả những điều mà chính mình đã cố quên. Tối hôm đó về nhà, tôi lấy chiếc nhẫn ra khỏi cổ. Tôi đặt nó trong lòng bàn tay, ánh đèn đầu giường chiếu xuống lớp bạc đã cũ. Chiếc nhẫn từng sáng bóng ngày nào giờ có vài vết xước nhỏ, bề mặt cũng không còn nguyên vẹn. Tôi dùng ngón tay khẽ chạm lên nó. 7 năm, tôi đã từng nghĩ chỉ cần thời gian đủ dài, mọi thứ rồi sẽ phai. Nhưng có những kỷ niệm không biến mất. Chúng chỉ nằm ai am ở một góc rất sâu trong lòng, đến khi một ánh mắt, một câu nói hay một món đồ cũ vô tình chạm vào, tất cả lại trở về nguyên vẹn. Tôi khép bàn tay lại. Chiếc nhẫn nằm giữa lòng bàn tay, lạnh nhưng quen thuộc. Nó đã xước rất nhiều. Giống như chúng tôi được phân công phụ trách hậu cần cho một sự kiện lớn của tập đoàn. Cả ngày hôm đó, tôi gần như không có thời gian ngẩng đầu. Người ra vào liên tục, tiếng bộ đàm, tiếng kéo bàn ghế và tiếng nhân viên gọi nhau vang lên khắp hành lang. Trong lúc nghỉ, tôi nghe vài nhân viên nói về Duy. Nghe bảo anh ấy từng bỏ một cô gái để cưới người giàu. Người ta nói vậy thôi, nhưng nhìn cũng giống thật. Tôi bước tới. Không phải. Hai người lập tức im lặng. Họ nhìn tôi. Tôi nói, chuyện của anh Duy không phải như vậy. Một người hỏi, chị biết rõ sao? Tôi im lặng. Tôi biết quá rõ. Biết đến mức nếu kể ra, có lẽ chẳng ai tin rằng một cuộc chia tay có thể bắt đầu từ việc hai người quá yêu nhau. Nhưng đó là chuyện của tôi và Duy. Tôi không muốn đem những năm tháng ấy trở thành câu chuyện để người khác bàn tán trong vài phút nghỉ giải lao. Rồi tôi chỉ nói, đừng nói những chuyện mình không biết. Duy đứng cách đó không xa. Anh nghe thấy hết. Tôi không biết anh đã đứng đó bao lâu. Chỉ biết khi ánh mắt chúng tôi vô tình chạm nhau, anh không còn vẻ lạnh lùng như thường ngày. Có một thứ gì đó rất khó gọi tên trong mắt anh. Có lẽ là bất ngờ, cũng có lẽ là một chút hy vọng mà chính anh cũng không muốn thừa nhận. Tối hôm ấy, anh chặn tôi ở hành lang. Hành lang vắng người. Qua lớp kính bên cạnh, thành phố đã lên đèn. Những ánh sáng vàng trải dài trên mặt đường, còn phía xa là dòng sông lặng lẽ, phản chiếu ánh đèn như một dải lụa. Cô vẫn bảo vệ tôi. Không, tôi chỉ ghét người khác nói sai. Khác gì đâu. Tôi không trả lời, bởi tôi cũng không biết phải trả lời thế nào. Nếu nói không, tôi đang nói dối. Nếu nói có, tôi lại không biết mình đang bảo vệ anh hay đang bảo vệ chính những năm tháng đã từng thuộc về chúng tôi. Anh nhìn tôi. Một lúc lâu sau anh mới hỏi, Nguyệt, cô vẫn còn yêu tôi đúng không? Tim tôi đập mạnh. Tôi đã tưởng mình có thể bình tĩnh trước bất cứ câu hỏi nào của anh. Nhưng chỉ một câu ấy thôi cũng khiến mọi lớp phòng bị trong tôi gần như sụp xuống. Tôi quay mặt đi. Anh nghĩ nhiều rồi. Tôi không dám nhìn anh, bởi tôi sợ anh sẽ nhìn thấy câu trả lời trong mắt mình. 7 năm qua, tôi đã nói dối rất nhiều lần. Nói rằng tôi không hối hận. Nói rằng tôi không nhớ. Nói rằng chiếc nhẫn chỉ là đồ cũ. Nói rằng tôi đã quên anh. Nhưng có một lời nói dối khó nhất mà tôi vẫn chưa thể nói thành lời. Rằng tôi không còn yêu anh. Anh không nói gì nữa. Chỉ đứng đó nhìn tôi. Khoảng cách giữa chúng tôi rất gần, nhưng lại giống như có 7 năm đứng ở giữa. Ngoài cửa kính, một cơn gió nhẹ lướt qua hàng cây, ánh đèn thành phố phản chiếu trong mắt anh, khiến khoảnh khắc ấy dịu đi một cách kỳ lạ. Tôi từng nghĩ tình yêu sau 7 năm chỉ còn là một ký ức, nhưng khi anh hỏi câu đó, tôi mới hiểu. Có những tình cảm không biến mất, chúng chỉ im lặng chờ một người đủ can đảm gọi đúng tên của nó. Nhưng từ giây phút đó, mọi thứ bắt đầu thay đổi. Duy tìm hiểu về cuộc sống của tôi. Anh biết tôi có một người bạn rất thân tên Hoàng. Hoàng từng cùng tôi làm ăn nhỏ. Sau đó cả hai giả vờ là người yêu để tránh những cuộc mai mối phiền phức từ gia đình. Duy không biết chuyện đó. Có lẽ vì anh không biết, nên trong mắt anh,
Hoàng trở thành người đàn ông mà tôi đã lựa chọn sau khi rời bỏ anh. Anh dùng một vài mối quan hệ khiến công việc của Hoàng gặp khó khăn. Tôi biết chuyện thì lập tức tìm đến văn phòng anh. Căn phòng rộng với cửa kính nhìn xuống thành phố. Ánh chiều cuối ngày phủ lên những tòa nhà một lớp màu vàng nhạt, một nơi đẹp và yên tĩnh. Nhưng tôi chỉ cảm thấy khoảng cách giữa chúng tôi càng rõ ràng hơn. Tôi đứng trước bàn làm việc của anh. Anh muốn gì? Cô quay lại bên anh. Không. Câu trả lời của tôi rất nhanh. Không phải vì tôi không rung động, mà vì tôi sợ. Tôi sợ một lần nữa mình sẽ tin anh, rồi lại một lần nữa phải tự mình rời đi. Vì Hoàng. Anh ấy không liên quan. Vậy vì sao? Tôi nhìn căn phòng sang trọng. Mọi thứ ở đây đều quá khác với cuộc sống của tôi. Nội thất đắt tiền, ánh đèn dịu. Thành phố nằm dưới chân qua lớp kính trong suốt. 7 năm trước, tôi và anh từng ngồi trên nền gạch lạnh, chia nhau một bát mì. 7 năm sau, anh có cả một thế giới rộng lớn, còn tôi vẫn phải tính từng khoản tiền nhỏ trước khi đổ xăng. Tôi nói, vì chúng ta không còn giống nhau nữa. Anh cau mày. Khác ở đâu? Anh có cả một tập đoàn, tôi còn phải tính tiền xăng mỗi ngày. Tôi nói nhẹ, nhưng trong lòng lại có chút chua xót. Tôi không tự ti vì nghèo, tôi chỉ sợ sự khác biệt ấy một ngày nào đó sẽ khiến anh nhìn tôi bằng ánh mắt của một người ban ơn. Anh bước tới. Khoảng cách giữa chúng tôi dần thu hẹp. Anh có thể cho em tất cả. Tôi lắc đầu. Em không muốn được cho. Duy im lặng. Tôi nhìn anh. Đây có lẽ là lần đầu tiên sau 7 năm tôi nói hết điều mình thật sự sợ. Em muốn nếu quay lại thì đó là vì chúng ta chọn nhau, không phải vì anh thương hại em. Căn phòng im lặng. Ánh nắng cuối ngày chậm rãi trượt khỏi cửa kính, để lại một khoảng sáng rất mỏng trên sàn. Duy không nói gì. Tôi cũng không nói thêm. Bởi tôi biết, điều tôi vừa nói không phải là lời từ chối. Nó là một cơ hội cuối cùng. Nếu anh thật sự muốn chúng tôi quay lại, anh phải hiểu rằng tôi cần một người đồng hành, không phải một người đứng trên cao kéo tôi lên. Lần đầu tiên, anh không đáp lại bằng một câu cay nghiệt, anh chỉ nhìn tôi rất lâu. Trong ánh mắt ấy không còn sự tức giận như trước, chỉ còn một chút đau đớn và rất nhiều điều chưa kịp nói. Tôi quay người định rời đi. Phía sau, giọng anh vang lên rất khẽ. Anh hiểu rồi. Tôi dừng bước, nhưng không quay lại. Bởi đôi khi, câu nói khiến người ta rung động nhất không phải là anh yêu em, mà là khi người từng không hiểu, mình cuối cùng cũng bắt đầu muốn hiểu. Tôi dành 7 năm để tiết kiệm. Từng khoản nhỏ, tiền làm thêm, tiền giao hàng, tiền phụ sự kiện. Tôi gần như không mua gì cho mình. Có những hôm mệt đến mức chỉ muốn tự thưởng một bữa ăn ngon, nhưng nhìn số tiền trong tài khoản tôi lại thôi. Tôi không tiếc tiền. Tôi chỉ sợ cảm giác không còn gì để dựa vào. Khoản tiền ấy không làm tôi giàu, nhưng nó khiến tôi ngủ ngon. Tôi nghĩ nếu một ngày có chuyện, ít nhất mình vẫn còn đường lui. Có lẽ sau 7 năm sống một mình, tôi đã hình thành một thói quen kỳ lạ, luôn chuẩn bị cho điều tồi tệ nhất. Tôi không còn tin cuộc sống sẽ tự nhiên dịu dàng với mình, nên chỉ có thể tự dành cho bản thân một chút cảm giác an toàn. Rồi một cuộc điện thoại đến. Người gọi tự xưng là nhân viên ngân hàng. Họ nói, tài khoản của tôi liên quan đến một giao dịch bất thường. Tôi làm theo hướng dẫn. Mọi thứ diễn ra quá nhanh. Đến khi nhận ra mình bị lừa, gần 1 tỷ đồng đã biến mất. Toàn bộ số tiền tôi tích góp trong 7 năm. Tôi ngồi trước màn hình điện thoại rất lâu, không khóc. Tôi chỉ nhìn những con số trên màn hình, giống như đang cố hiểu làm thế nào mà 7 năm của mình có thể biến mất chỉ trong vài phút. Không phải tiền, mà là những đêm thức khuya, những ngày mưa vẫn chạy xe, những lần tôi tự nhủ không được tiêu thêm một đồng nào. Tất cả bỗng trở thành con số bằng không. Tôi chỉ nghĩ, vậy là mình lại trắng tay. Ngoài cửa sổ, trời bắt đầu mưa. Những giọt nước chảy dài trên kính, phản chiếu ánh đèn thành phố, thành những vệt sáng nhòe nhoẹt. Tôi ngồi một mình trong căn phòng nhỏ, nghe tiếng mưa rơi mà không biết nên tức giận, đau lòng hay tuyệt vọng. Có lẽ tôi đã quá quen với việc tự mình chịu đựng, đến mức ngay cả lúc mất tất cả,
Tôi cũng không biết phải tìm ai để nói một câu. Tôi mệt rồi, tôi nghĩ đến Duy, chỉ một thoáng thôi, rồi tôi lập tức gạt bỏ. Tôi đã từng nói mình không muốn được cho. Tôi không thể quay lại tìm anh chỉ vì mình gặp khó khăn. Tối đó tôi vẫn đi giao hàng. Tôi mặc áo khoác, đội mũ bảo hiểm rồi chạy xe ra đường. Mưa chưa dứt hẳn, mặt đường ướt phản chiếu ánh đèn xe thành những dải sáng lung linh. Gió đêm lạnh lướt qua, mang theo mùi mưa và hơi nước từ sông. Tôi không biết mình đang cố chứng minh điều gì. Có lẽ chỉ là muốn chứng minh rằng mình vẫn sống được. Dù trong tài khoản không còn tiền, dù 7 năm cố gắng vừa bị lấy đi, dù trong lòng có một khoảng trống rất lớn, tôi vẫn có thể nổ máy, vẫn có thể chạy về phía trước. Bởi tôi đã quen với việc không có ai đưa tay ra đỡ mình, chỉ là tôi không biết. Đêm hôm ấy, ở một góc khác của thành phố, có một người vẫn đang âm thầm nhìn về phía tôi. Và lần đầu tiên sau 7 năm, số phận bắt đầu đẩy chúng tôi về lại gần nhau. Gần 2 giờ sáng, tôi ngã bên đường. Mưa rất lớn, những hạt mưa lạnh buốt quất vào mặt, nước nhanh chóng thấm qua áo khoác. Con đường lúc gần sáng, vắng đến mức chỉ còn tiếng mưa và ánh đèn đường nhòe đi trong màn nước. Chiếc điện thoại nằm cách tôi vài mét. Tôi cố bò tới, nhưng không đủ sức, toàn thân tôi mệt rã rời. Có lẽ vì nhiều ngày thức khuya, lại thêm cú sốc mất tiền, khiến cơ thể cuối cùng cũng không chịu nổi nữa. Tôi muốn đứng dậy, nhưng đôi chân không nghe lời. Trong khoảnh khắc ấy, tôi bỗng thấy mình rất nhỏ bé. 7 năm qua, tôi luôn cố tỏ ra mạnh mẽ. Tôi tự kiếm tiền, tự giải quyết mọi chuyện, tự nói với mình rằng không cần ai thương hại. Nhưng con người dù mạnh đến đâu, cũng sẽ có lúc kiệt sức. Và lúc ấy, tôi chỉ muốn có một người gọi tên mình. Một chiếc xe dừng lại, ánh đèn pha xuyên qua màn mưa, chiếu xuống con đường trước mặt, cửa xe mở. Khánh Duy bước xuống. Anh nhìn tôi, sắc mặt thay đổi. "Nguyệt." Giọng anh gần như run lên. Tôi nghe thấy tiếng anh, nhưng không mở nổi mắt. Trong cơn mê man, tôi chỉ cảm thấy có một đôi tay ôm lấy mình, hơi ấm quen thuộc xuyên qua lớp áo ướt lạnh. Anh bế tôi lên xe. Tôi tựa đầu vào ngực anh. Mùi nước hoa quen thuộc khiến tôi nhớ đến căn phòng trọ năm nào, cũng là mùi hương ấy. Chỉ khác là ngày trước, tôi từng nằm bên cạnh anh trong căn phòng nhỏ dưới chân cầu, nghe tiếng mưa ngoài cửa sổ, và tin rằng cuộc đời mình sẽ mãi có một người ở bên. 7 năm sau, giữa một đêm mưa, tôi lại nằm trong vòng tay anh. Khoảng cách tưởng như đã kéo dài cả một đời, bỗng thu lại chỉ trong vài giây. Tôi bật khóc. Có lẽ vì cuối cùng tôi cũng không cần phải mạnh mẽ nữa. "Duy." "Anh đây." Hai chữ rất ngắn, nhưng khi nghe thấy, tôi lại càng khóc dữ hơn. "Em mất hết rồi. Anh biết. Em không còn tiền. Đừng nghĩ nữa." Anh siết vòng tay quanh tôi. Tôi biết mình đang sốt. Đầu óc mơ hồ, lý trí cũng chẳng còn tỉnh táo. Nhưng có một phần trong tôi vẫn nhận ra hơi ấm này quen thuộc đến mức nào. Tôi ôm lấy anh, giống như cô gái 7 năm trước từng ôm anh trong căn phòng trọ nhỏ. Giống như chưa từng có cuộc chia tay. Giống như chúng tôi chưa từng làm tổn thương nhau. Trong cơn sốt tôi nói, "Anh cưới em đi." Anh sững lại. Có lẽ anh không nghĩ rằng sau 7 năm, câu nói đầu tiên tôi dành cho anh trong một đêm như thế này lại là lời cầu hôn. "Em nói gì?" Tôi dụi mặt vào ngực anh, giọng nhỏ đến mức gần như chỉ còn hơi thở. "Em muốn sính lễ, đúng số tiền em mất." Anh im lặng. Tôi không biết anh đang nghĩ gì. Có thể anh tưởng tôi vẫn là cô gái năm nào chọn tiền thay vì tình yêu. Có thể anh nghĩ tôi thật sự đang đề nghị một cuộc hôn nhân đổi chác. Nhưng tôi không còn đủ tỉnh táo để giải thích. Rồi tôi ngủ thiếp đi. Ngoài cửa kính, mưa vẫn rơi không ngừng. Khánh Duy ngồi im lặng trong xe, nhìn người con gái đang ngủ trong vòng tay mình. 7 năm trước, anh mất cô vì nghĩ cô chọn tiền. 7 năm sau, cô lại nói với anh về số tiền ấy trong lúc yếu đuối nhất. Nhưng lần này, anh bắt đầu tự hỏi, nếu thứ cô thật sự cần chỉ là tiền, tại sao người cô gọi trong lúc tuyệt vọng nhất vẫn là anh?
Sáng hôm sau, tôi tỉnh lại. Ánh nắng sớm len qua rèm cửa, rơi thành những vệt sáng mỏng trên sàn. Cơn mưa đêm qua đã tạnh. Ngoài cửa sổ chỉ còn những giọt nước đọng trên kính, phản chiếu bầu trời trong trẻo sau cơn giông. Tôi quay đầu. Duy đang ngồi cạnh cửa sổ. Anh đặt điện thoại xuống. Dậy rồi. Tôi gật đầu. Cơ thể vẫn còn mệt, đầu óc cũng hơi nặng. Nhưng điều khiến tôi bối rối hơn cả là ký ức đêm qua đang chậm rãi trở lại. Tôi nhớ mình đã khóc, nhớ vòng tay của anh, và hình như tôi đã nói một điều gì đó rất đáng xấu hổ. Đêm qua, em nói gì em còn nhớ không? Tôi im lặng, một cảm giác bất an lập tức dâng lên. Anh mở đoạn ghi âm, giọng tôi vang lên, anh cưới em đi. Tôi đỏ mặt, cảm giác nóng rang lập tức lan từ mặt xuống tận cổ. Anh xóa đi. Không, Duy, anh bật cười. Nụ cười ấy không còn vẻ chăm chọc như trước. Nó giống nụ cười của chàng trai năm nào từng ngồi dưới căn phòng trọ nhỏ, chia cho tôi nửa gói mì cuối cùng. Em vừa cầu hôn anh. Tôi kéo chăn che mặt. Tôi không muốn nhìn anh nữa. 7 năm qua, tôi đã giữ hình ảnh của mình trước mặt anh cẩn thận đến mức gần như không để lộ bất cứ yếu đuối nào. Vậy mà chỉ sau một đêm sốt, tất cả những gì tôi cố giấu lại bị chính mình nói ra. Anh bật cười thêm một lúc, nhưng sau vài giây, giọng anh trở nên nghiêm túc. Nguyệt, tôi từ từ bỏ chăn xuống. Tôi nhìn anh, ánh nắng buổi sáng phủ lên gương mặt anh một lớp sáng dịu, không còn vẻ lạnh lùng của người đứng đầu tập đoàn. Anh lúc này chỉ giống người đàn ông tôi từng quen. Anh biết rồi. Tôi khựng lại. Biết gì? Anh nhìn tôi rất lâu. Chuyện 7 năm trước, tim tôi như ngừng đập. Tôi không nói được gì. Anh nói, em nói hết lúc mê man. Tôi chết lặng. Trong đầu tôi hiện lên từng mảnh ký ức cũ. Căn phòng khách sạn, Ngọc Anh, tờ giấy đăng ký kết hôn giả, gương mặt thất vọng của Duy. Tất cả những chuyện tôi đã cố chôn suốt 7 năm. Tôi từng nghĩ mình có thể mang bí mật ấy đến hết đời. Tôi cũng từng nghĩ, nếu Duy cứ tiếp tục hận mình, có lẽ đó là cái giá tôi phải trả cho quyết định năm xưa. Nhưng giờ đây, bí mật ấy không còn là của riêng tôi nữa. Tôi không biết phải trả lời thế nào. Duy không ép tôi nói, anh chỉ ngồi đó, lặng lẽ nhìn tôi. Ngoài cửa sổ, một tia nắng xuyên qua những tán cây còn đọng nước mưa. Sau một đêm dài, thành phố bắt đầu thức dậy. Tôi chợt nhận ra, có lẽ tình yêu cũng giống như cơn mưa. Có những trận mưa tưởng như kéo dài mãi, nhưng rồi cũng sẽ có lúc trời sáng. Chỉ là khi ánh sáng xuất hiện, người ta mới đủ can đảm nhìn lại những gì mình đã làm mất. Duy khẽ nói, lần này đừng giấu anh nữa. Tôi cúi đầu, nước mắt bất giác rơi xuống. 7 năm qua, tôi chưa từng sợ anh biết sự thật. Tôi chỉ sợ sau khi biết, anh vẫn không muốn quay về. Nhưng lần đầu tiên, tôi bắt đầu nghĩ rằng có lẽ câu chuyện của chúng tôi vẫn chưa thật sự kết thúc. Duy không trách tôi vì đã nghèo. Anh cũng không trách tôi vì đã rời đi. Điều anh trách là tôi đã tự quyết định thay anh. Căn phòng lúc ấy rất yên tĩnh. Ánh nắng cuối chiều xuyên qua rèm cửa, rơi xuống nền nhà thành những vệt sáng dịu. Cuối cùng chúng tôi cũng ngồi đối diện nhau và nói về chuyện cũ mà cả hai từng cố tránh. Anh nói, anh có thể thất bại. Tôi cúi đầu. Anh có thể mất tiền. Tôi im lặng. Từng câu nói của anh không lớn, nhưng lại khiến tôi đau hơn bất cứ lời trách móc nào. Nhưng em không có quyền quyết định rằng anh phải mất em để đổi lấy tất cả những thứ đó. Nước mắt tôi rơi. Tôi đã từng nghĩ mình hy sinh là vì yêu anh. Nhưng đến lúc nghe anh nói, tôi mới hiểu thứ khiến anh đau nhất không phải là tôi rời đi, mà là tôi chưa từng cho anh quyền lựa chọn. Tôi đã tự cho rằng mình biết điều gì tốt nhất cho anh, rồi dùng một lời nói dối để thay anh quyết định cả cuộc đời. Em chỉ muốn anh có tương lai. Còn em... Tôi không đáp. Tôi không biết phải trả lời thế nào. Bởi trong 7 năm qua, tôi chưa từng nghĩ mình cũng có thể nằm trong tương lai của anh. Tôi chỉ nghĩ, nếu anh có thể sống tốt, vậy việc tôi biến mất cũng đáng. Anh nhìn tôi, rồi hỏi lại, em có bao giờ nghĩ tương lai của anh có thể bao gồm cả em không? Tôi bật khóc.
Câu hỏi ấy giống như chạm đúng vào nơi mềm yếu nhất trong lòng tôi. Tôi từng nghĩ tình yêu của mình là một gánh nặng đối với anh. Từng nghĩ rời đi mới là cách yêu anh tốt nhất. Nhưng hóa ra, điều anh cần chưa bao giờ là một người tự nguyện biến mất vì anh. Anh chỉ cần tôi ở lại và cùng anh lựa chọn. Duy cũng đỏ mắt. Tôi chưa từng thấy anh như vậy. Người đàn ông luôn cố tỏ ra mạnh mẽ, luôn dùng những câu nói lạnh lùng để che giấu cảm xúc. Giờ đây lại ngồi trước mặt tôi với đôi mắt đỏ hoe. Rồi anh nói điều tôi chờ suốt 7 năm. Anh chưa từng ở bên Ngọc Anh. Tôi ngẩng lên. Cuộc hôn nhân đó chỉ là thỏa thuận giữa hai gia đình. Tôi sững người. 7 năm. Chỉ một câu ấy thôi cũng đủ khiến tất cả những gì tôi từng tin tưởng sụp xuống. Tôi từng nghĩ mình đã mất anh. Từng nghĩ anh đã có một cuộc đời khác, một người phụ nữ khác. Vậy mà hóa ra, người tôi tưởng đã bước tiếp lại, chưa từng thật sự bước ra khỏi câu chuyện của chúng tôi. Còn những lần anh cố tình làm em khó chịu, anh biết em ngay từ lần gặp đầu tiên. Tôi sững người. Anh nhận ra em ngay khi em bước vào khách sạn. Tôi vừa khóc vừa cười. Bao nhiêu tủi thân, giận hờn và nhớ nhung dường như cùng lúc trào lên. Tôi đã từng nghĩ mình trở thành một người xa lạ trong mắt anh. Hóa ra không phải. Chỉ là cả hai đều quá kiêu hãnh, quá tổn thương và quá sợ phải thừa nhận rằng mình vẫn còn yêu. Tôi nhìn anh qua màn nước mắt. Vậy sao anh còn hỏi tên em? Duy im lặng vài giây. Rồi anh cười rất khẽ. Một nụ cười giống hệt chàng trai năm nào dưới căn phòng trọ nhỏ. Vì anh muốn nghe em tự nói. Tôi bật khóc lần nữa. Ngoài cửa sổ, hoàng hôn đang chậm rãi buông xuống. Ánh sáng cuối ngày phủ lên thành phố một màu vàng dịu, giống như sau rất nhiều năm, cuối cùng cũng có một khoảng trời bình yên dành cho chúng tôi. Có những người đi qua nhau một lần là hết, cũng có những người dù xa nhau 7 năm. Chỉ cần một câu nói thật lòng là mọi ký ức lại trở về. Tôi không biết tương lai sẽ thế nào, nhưng ít nhất lần này, chúng tôi không còn quyết định thay nhau nữa. Chúng tôi không quay lại ngay. Tôi cần thời gian, Duy cũng vậy. Có những vết thương dù đã biết nguyên nhân, vẫn không thể biến mất chỉ sau một cuộc nói chuyện. Hiểu được sự thật không có nghĩa là những năm tháng đau khổ lập tức được xóa đi. Tôi vẫn cần thời gian để học cách tin anh một lần nữa. Còn anh cũng cần học cách không nhìn tôi bằng ánh mắt của người từng bị bỏ lại. Anh từng trách tôi từng trách anh. Tôi trách anh vì đã để tôi nghĩ mình bị quên. Anh trách tôi vì đã khiến anh sống 7 năm với một câu hỏi không có lời giải. Có lẽ chúng tôi đều có lỗi. Tôi sai vì đã tự quyết định thay anh. Anh sai vì đã để sự tổn thương biến thành giận dữ, rồi dùng những lời cay nghiệt làm tôi càng tin rằng mình đã chọn sai. Hai người yêu nhau nhưng không chịu nói thật, cuối cùng lại trở thành hai người xa lạ, cùng ôm một vết thương. Một buổi tối, anh đưa tôi về. Đêm Đà Nẵng rất yên. Đèn đường trải dài trên con phố, những vệt sáng vàng phản chiếu trên kính xe. Phía xa, gió từ sông thổi qua, mang theo hơi nước mát lạnh. Hai người ngồi trong xe rất lâu. Không ai vội xuống. Khoảng im lặng ấy không còn đáng sợ như trước. Nó giống như một khoảng nghỉ để cả hai học cách ở cạnh nhau mà không cần dùng những câu nói sắc nhọn để che giấu cảm xúc. Anh hỏi, em còn sợ anh không? Tôi nhìn ra ngoài cửa kính. Một lúc sau tôi đáp, có. Tôi không muốn nói dối nữa. Duy khẽ gật đầu. Anh cũng sợ. Tôi nhìn anh. Anh sợ gì? Anh im lặng vài giây rồi nói, sợ một ngày em lại nghĩ mình đang hy sinh cho anh. Tôi cúi đầu. Câu nói ấy khiến lòng tôi chợt mềm xuống. 7 năm qua, chúng tôi đã từng nghĩ tình yêu là phải hy sinh cho nhau. Nhưng giờ tôi mới hiểu, tình yêu không phải là tự mình quyết định điều gì tốt nhất cho người kia rồi bắt họ chấp nhận. Tình yêu đôi khi chỉ đơn giản là hỏi, em muốn thế nào? Anh muốn thế nào? Rồi cùng nhau lựa chọn. Tôi cười trong nước mắt. Vậy lần này nếu em muốn đi đâu, em sẽ nói với anh trước. Anh nhìn tôi. Anh cũng vậy. Ngoài cửa kính, ánh đèn thành phố lặng lẽ trôi qua.
Một cơn gió nhẹ lay những tán cây bên đường. Khoảnh khắc ấy không có lời cầu hôn, không có hoa, cũng chẳng có những lời hứa đẹp đẽ. Nhưng tôi lại cảm thấy nó dịu dàng hơn bất kỳ lời thề nào. Đó là lời hứa đầu tiên chúng tôi dành cho nhau sau 7 năm. Không phải lời thề sống chết, chỉ là có chuyện gì thì nói, bởi sao tất cả, điều chúng tôi thiếu chưa bao giờ là tình yêu. Chúng tôi chỉ thiếu một lần thành thật với nhau. Duy cầu hôn tôi vẫn từ chối. Anh hỏi, vì sao? Tại em sợ. Anh ở đây, em biết. Tôi nhìn anh, tôi biết anh đang ở đây. Nhưng sau 7 năm xa cách, tôi hiểu rằng chỉ một lời cầu hôn không thể lập tức xóa đi những tổn thương cũ. Tôi vẫn yêu anh, nhưng lần này tôi không muốn để tình yêu khiến mình đưa ra một quyết định vội vàng. Nhưng em không muốn lấy anh chỉ vì chúng ta từng yêu nhau. Anh im lặng. Có lẽ anh thất vọng, nhưng anh không ép tôi. Điều đó khiến tôi nhẹ lòng hơn bất cứ câu trả lời nào. Tôi nói, em muốn biết liệu hai người đã từng làm tổn thương nhau nhiều như vậy có thể bắt đầu lại hay không? Tôi không cần một cuộc hôn nhân để chứng minh rằng chúng tôi còn yêu. Tôi cần biết chúng tôi có thể học cách yêu nhau khác đi hay không. Không giấu giếm, không tự quyết định thay nhau, không dùng sự im lặng để trừng phạt. Duy nhìn tôi rất lâu, rồi anh gật đầu. Vậy thì bắt đầu lại. Không có hoa, không có nhẫn, không có những lời hứa quá lớn. Chỉ một câu nói đơn giản, nhưng lần này tôi tin anh. Từ hôm đó, chúng tôi đi ăn những quán bình thường. Tôi vẫn giao hàng, anh vẫn làm việc. Không ai cố thay đổi cuộc sống của người kia. Anh không yêu cầu tôi nghỉ việc. Tôi cũng không cố bước vào thế giới của anh, chỉ để chứng minh điều gì. Chúng tôi bắt đầu tìm hiểu nhau một lần nữa, giống như hai người xa lạ vừa gặp nhau, chỉ khác là trong lòng đã có quá nhiều ký ức. Có hôm anh đón tôi sau ca tối. Thành phố về đêm dịu hơn ban ngày, đèn đường trải dài trên những con phố, gió từ sông thổi qua, mang theo chút se lạnh. Anh không đưa tôi đến nhà hàng sang trọng. Chúng tôi mua 2 ly sữa đậu nành rồi ngồi trên vỉa hè. Tôi cầm ly sữa nóng trong tay, hơi ấm lan vào lòng bàn tay. Anh ngồi bên cạnh, không nói gì một lúc lâu, rồi anh hỏi, ngày xưa em có nghĩ sẽ có ngày ngồi uống cái này với anh không? Tôi cười, không, anh thì có, anh nói dối. Nhưng lần này là nói dối có lợi. Tôi bật cười. Tiếng cười của tôi vang lên giữa con phố đêm, nhẹ nhàng đến mức chính tôi cũng bất ngờ. Đã rất lâu rồi tôi mới có thể cười trước mặt anh mà không phải tự hỏi mình nên giấu điều gì. Duy nhìn tôi nhìn anh. Không ai nói thêm, nhưng khoảnh khắc ấy, tôi bỗng cảm thấy khoảng cách 7 năm dường như đã ngắn lại. Có lẽ tình yêu không phải lúc nào cũng bắt đầu bằng những điều lớn lao. Đôi khi chỉ là hai người ngồi bên nhau và không còn cần phải giả vờ, không cần chứng minh, không cần bù đắp, chỉ cần thành thật với cảm xúc của mình. Và lần này, chúng tôi chọn nhau bằng sự tỉnh táo, chứ không phải bằng những lời hứa của tuổi trẻ. Một thời gian sau, tôi gặp Ngọc Anh. Cô ấy chủ động tìm tôi, không có nước mắt, không có tranh giành, chỉ là một buổi chiều rất yên. Quán cà phê nằm bên một con đường nhiều cây, ánh nắng xuyên qua tán lá, rơi xuống mặt bàn thành những mảng sáng nhỏ. Không ai trong chúng tôi nhắc đến quá khứ ngay lập tức. Cô chỉ nói, 7 năm qua tôi đã cố khiến anh ấy yêu tôi. Tôi im lặng, tôi không biết nên đáp thế nào. Bởi trước đây, trong suy nghĩ của tôi, Ngọc Anh luôn là người đứng ở phía đối diện. Người mà tôi từng nghĩ đã cướp mất tương lai của mình. Nhưng giờ nhìn cô ấy, tôi lại nhận ra cô cũng chỉ là một người phụ nữ đã từng cố giữ lấy một người đàn ông mà mình yêu. Nhưng tôi hiểu rồi, cô nhìn tôi, có những người dù mình cố đến đâu cũng không thể thay thế. Tôi cúi mắt, câu nói ấy không khiến tôi vui. Trái lại, tôi thấy trong lòng có chút chua xót. Tình yêu đôi khi rất công bằng theo cách tàn nhẫn. Một người có thể cố gắng rất nhiều, nhưng nếu trái tim người kia không hướng về mình,
Tất cả cố gắng cũng chỉ trở thành một cuộc chờ đợi dài. Tôi hỏi, cô không trách tôi sao? Ngọc Anh cười. Có chứ. Tôi bất ngờ. Cô nhìn ra ngoài cửa kính. Ánh nắng cuối chiều đang nhạt dần, những chiếc lá lay nhẹ trong gió. Gương mặt cô lúc ấy bình thản, không còn vẻ sắc sảo mà tôi từng tưởng tượng. Cô nói, nhưng trách rồi thì sao? Tôi không trả lời. Cả hai cùng im lặng. Có lẽ chúng tôi đều hiểu rằng chuyện đã qua không thể thay đổi. Tôi từng trách cô từng có lý do để trách tôi, Duy cũng từng trách tôi. Nhưng sau tất cả, những lời trách móc ấy chẳng thể đưa thời gian quay trở lại. Chúng chỉ khiến những người trong cuộc thêm mệt mỏi. Cuối cùng, cô chúc. Hy vọng lần này, hai người đừng tự quyết định thay nhau nữa. Tôi nhìn cô, một câu nói rất nhẹ, nhưng lại khiến lòng tôi rung lên. Có lẽ cô là người hiểu rõ nhất những gì chúng tôi đã đánh mất. Tôi gật đầu. Cảm ơn cô. Cô mỉm cười. Rồi chúng tôi đứng dậy, không ôm nhau, không nói thêm. Chỉ là khi bước ra khỏi quán, tôi chợt thấy lòng mình nhẹ hơn. Có những người từng đứng ở hai phía của một câu chuyện. Đến cuối cùng, chẳng ai thắng. Chỉ có những người đủ bình tĩnh mới biết lúc nào nên bước ra. Và cũng có những cuộc gặp không phải để tranh giành một người, mà để khép lại một đoạn quá khứ, trả lại cho nhau sự bình yên. Tôi nhìn theo bóng Ngọc Anh khuất dần dưới hàng cây, ánh chiều phủ lên con đường một màu vàng dịu. Tôi chợt hiểu, đôi khi buông bỏ không phải vì hết yêu, mà vì cuối cùng người ta đã đủ trưởng thành để hiểu rằng có những thứ càng cố giữ, càng khiến tất cả cùng đau. Hôn lễ của chúng tôi không quá lớn. Tôi không mặc chiếc váy đắt nhất. Duy cũng không tổ chức một buổi tiệc khiến mọi người phải trầm trồ. Chúng tôi chỉ mời những người thật sự quan trọng. Có lẽ sau 7 năm, cả hai đều hiểu rằng một cuộc hôn nhân không cần quá nhiều người chứng kiến. Điều quan trọng nhất là hai người đứng trước nhau và biết mình đang tự nguyện lựa chọn nhau. Sau đám cưới, chúng tôi đi nghỉ vài ngày ở Phú Quốc. Buổi chiều, tôi và Duy đi bộ dọc bờ biển. Sóng nhẹ, gió thổi tóc tôi bay lên. Mặt trời đang chậm rãi hạ xuống phía đường chân trời. Ánh hoàng hôn trải trên mặt biển một màu vàng cam dịu. Từng con sóng nhỏ chạy đến bờ, rồi tan ra dưới chân chúng tôi. Anh đưa tay nắm lấy tay tôi. Lần này, tôi không né tránh. Bàn tay anh vẫn ấm như ngày nào. Chỉ là sau rất nhiều năm, chúng tôi mới thật sự biết cách nắm tay nhau mà không sợ người kia sẽ buông. Tôi hỏi, anh có bao giờ nghĩ vì sao chúng ta vẫn yêu nhau không? Không biết, 7 năm đấy. Anh biết, chúng ta từng làm nhau đau như vậy. Anh biết. Tôi nhìn anh, có rất nhiều điều tôi từng muốn hỏi. Vì sao anh vẫn nhớ tôi? Vì sao anh không bước tiếp? Vì sao sau tất cả những tổn thương, chúng tôi vẫn có thể đứng cạnh nhau như thế này? Nhưng rồi tôi nhận ra, có lẽ tình yêu không phải lúc nào cũng có một lý do rõ ràng. Anh nhìn tôi, có lẽ vì dù có giận đến đâu, anh vẫn nhớ người từng ngồi chia anh nửa gói mì. Tôi bật cười, còn em nhớ người luôn nói mình không đói rồi, lén ăn phần mì của em. Anh cười. Tiếng cười của chúng tôi hòa vào tiếng sóng, không còn những lời trách móc, không còn những bí mật phải giấu, chỉ có hai người từng đi lạc rất lâu, cuối cùng lại tìm thấy nhau bên một bờ biển yên bình. Chúng tôi tiếp tục đi. Không ai biết tình yêu của mình bắt đầu chính xác từ ngày nào. Có thể là trong căn phòng trọ nhỏ dưới chân cầu, có thể là từ bát mì được chia đôi, cũng có thể là từ một lần nắm tay giữa cơn mưa mà cả hai đều không nhận ra. Cũng không ai biết vì sao nó sống sót sau 7 năm im lặng. Nhưng lần này, chúng tôi không cần tìm câu trả lời ngay. Tôi siết tay anh cũng siết lại. Phía trước là biển, phía sau là 7 năm mà cả hai đã mất quá nhiều thời gian để hiểu một điều rất đơn giản. Yêu một người không phải là chịu đựng thay họ, cũng không phải tự mình quyết định điều gì tốt nhất cho họ. Đôi khi, yêu chỉ là ở lại. Nếu không thể ở lại, thì ít nhất hãy nói thật trước khi bước đi. Còn chúng tôi, sau tất cả những hiểu lầm, những năm tháng cô độc và những điều từng tưởng rằng không thể cứu vãn, đã quyết định nắm tay nhau bước tiếp.
Không phải vì quá khứ chưa từng đau, mà bởi lần này, chúng tôi muốn tự mình lựa chọn tương lai. Hoàng hôn dần chìm xuống mặt biển, gió thổi nhẹ qua vai tôi. Duy bỗng dừng lại. Tôi quay sang nhìn anh. Anh không nói gì, chỉ nâng bàn tay đang nắm lấy tay tôi lên, khẽ siết. Tôi cũng cười. Có lẽ sau tất cả, đây mới là điều tôi từng mong muốn. Không phải một cuộc sống hoàn hảo, chỉ là một người sẵn sàng ở bên mình, cùng mình đối diện với những ngày bình thường, những lúc khó khăn và cả những năm tháng phía trước. Và có lẽ, cả đời này vẫn chưa đủ dài để hai người tìm được câu trả lời cho câu hỏi vì sao chúng ta đã yêu nhau lâu đến vậy. Nhưng không sao, chúng tôi còn cả một đời để tìm. Nếu bạn thích những câu chuyện tình yêu nhiều cảm xúc như thế này, đừng quên đăng ký kênh Góc của Út, nhấn like và bật chuông để không bỏ lỡ những câu chuyện tiếp theo nhé. Có những người từng lạc mất nhau suốt 7 năm, nhưng cuối cùng vẫn tìm được đường trở về. Còn bạn, nếu là Nguyệt, bạn có lựa chọn rời đi như cô ấy không? Hãy để lại bình luận chia sẻ suy nghĩ của bạn. Góc của Út, nơi những câu chuyện cũ, những tình yêu dang dở và những cuộc gặp lại được kể lại bằng một góc nhìn thật khác. Hẹn gặp bạn ở câu chuyện tiếp theo.